Hi, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CNDT Shop. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một thiết bị cực kỳ đa dụng đến từ hãng Maipu. Đó chính là em IGW500-200-P này. Đa dụng là bởi nó vừa có thể thực hiện các chức năng định tuyến như router, chức năng chuyển mạch và các nguồn PoE cho Wi-Fi hoạt động như switch PoE, vừa có thể làm wireless controller để quản lý các access point, vừa có khả năng chống các cuộc tấn công để bảo vệ mạng an toàn như chức năng cơ bản của tường lửa. IGW500-200-P sẽ có hai chế độ hoạt động chính là Gateway Mode và Controller Mode. Ở chế độ Controller Mode, IGW500-200-P sẽ hoạt động như một thiết bị quản lý Wi-Fi tập trung, tối đa quản lý được 64 access point. Nó phù hợp cho các hệ thống khoảng 50 access point. Ở chế độ Gateway, con này giống như một thiết bị all-in-one. Nó sẽ có đủ chức năng của router, firewall, Wi-Fi controller và switch luôn. Các bạn có thể sử dụng để cân bằng tải và cộng gộp nhiều đường internet đồng thời. Nó vẫn có thể quản lý các access point như chế độ Controller Mode. Tuy nhiên, số lượng access point mà nó có thể quản lý sẽ giảm xuống còn 16 access point. Giờ mình sẽ unbox cho các bạn xem chi tiết thiết kế của sản phẩm như thế nào nhé. Đây là thiết bị của chúng ta, mình sẽ để sang một bên để xem các phụ kiện bên trong trước. Ở trong hộp này thì chúng ta sẽ có một dây nguồn, và ngoài ra chúng ta sẽ có một adapter. Ngoài ra sẽ có thêm một bộ vít nở. Chúng ta sẽ xem thiết kế ở mặt trước sản phẩm. Sẽ có một nút reset nhỏ ở đây, và khi cần dùng chúng ta có thể sử dụng một chiếc tăm nhỏ nhấn giữ khoảng 10 đến 15 giây để khôi phục lại cài đặt gốc cho thiết bị. Ở đây chúng ta sẽ có hai đèn trạng thái, một đèn power và một đèn system. Tiếp theo là 4 cổng WAN RJ45 1GHz được đánh dấu màu vàng, có chú thích rất là rõ ràng ở đây. Nhiều cổng WAN đồng nghĩa với việc chúng ta có thể cấu hình nhiều đường internet đồng thời để dự phòng cân bằng tải và cộng gộp băng thông của nhiều đường internet vào một đường để đạt được băng thông cao hơn. Bên cạnh thì là 8 cổng LAN RJ45 1GHz được đánh dấu màu xanh, và nó hỗ trợ các nguồn PoE với tổng công suất lên tới 100W, tức là tối đa được 12,5W một cổng. Đối với các mô hình nhỏ như các cửa hàng bán lẻ, các bạn cần lưu ý thông số này để khi cấp nguồn cho camera, Wi-Fi hay là IP phone hoạt động thì tính toán phân bổ nguồn sao cho hợp lý. Ngoài cùng thì chúng ta sẽ có một cổng nguồn DC. Chúng ta cắm dây nguồn vào đây để cấp điện cho thiết bị hoạt động. Thiết kế mặt sau thì có một cổng nối đất ở đây. Con này được thiết kế không có quạt nên chạy rất êm, hoàn toàn không ảnh hưởng đến mọi người xung quanh. Mã IGW500-200-P có các cổng PoE để các bạn có thể sử dụng cấp nguồn cho các camera hoặc Wi-Fi. Đối với các hệ thống nhỏ thì con này có thể thay thế được các thiết bị chuyên dụng như là firewall, router, controller và switch PoE. Các bạn có thể giảm được rất nhiều chi phí đầu tư mà vẫn có đầy đủ các tính năng nâng cao của các hệ thống lớn. Thiết bị này được tích hợp nhiều tính năng phần mềm tiện dụng như là khả năng cân bằng tải, tự động khôi phục lỗi, quản lý AS thông minh, roaming nhanh chóng. Ngoài ra nó có thể kết nối với các hệ thống cloud miễn phí của Maipu để quản lý mạng tập trung, vận hành cũng như khắc phục các sự cố từ xa, giúp anh em kỹ sư chúng ta có thể quản lý mạng rất dễ dàng và tiện lợi. Một thiết bị có thể sử dụng như một bộ giải pháp cũng mang lại sự đơn giản trong công việc vận hành, bảo trì, quản trị mạng, đồng thời tiết kiệm được chi phí đầu tư. Nhờ vậy mà IGW500-200-P sẽ rất phù hợp cho các triển khai như văn phòng doanh nghiệp, khách sạn, nhà hàng, các chuỗi cửa hàng bán lẻ. Con này nó được trang bị phần cứng RAM 512MB, flash 256MB. IGW500-200-P tích hợp các dịch vụ xác thực local như Portal, PSK, 802.1x và Open, giúp xây dựng một mảng không dây bảo mật rất nhanh chóng và dễ dàng. Thiết bị hỗ trợ công nghệ quản lý access point thông minh, để chỉ cần cắm access point vào và là có thể chạy được mà không cần cấu hình thủ công. Trong chế độ Fit AP Application thì các access point có thể tự động được tìm thấy và kết nối Internet Gateway thông qua mạng Layer 2 hay Layer 3. Sau đó thì Internet Gateway sẽ tự động cấu hình, vận hành, quản lý và giám sát access point. Như vậy thì sẽ giảm bớt đi rất nhiều công việc cho IT, cũng như là sẽ tiết kiệm thời gian, công sức vận hành. Chưa kể là nó sẽ tránh được những lỗi khi làm thủ công nữa. Công nghệ roaming thông minh cũng được áp dụng để người dùng có thể trải nghiệm Wi-Fi liền mạch khi di chuyển tới nhiều vị trí khác nhau trong mạng. Theo đó, khi người dùng di chuyển thì sẽ không cần phải xác thực lại thiết bị đầu cuối. Các thông tin IP xác thực ủy quyền của người dùng đã được chia sẻ giữa các access point khác nhau trong toàn bộ mạng.
Chức năng QoS thì sẽ giúp cấu hình linh hoạt các chính sách ưu tiên lưu lượng cho từng ứng dụng khác nhau để đảm bảo hoạt động tối ưu. Chẳng hạn như ở khách sạn đang nối dây từ cổng này sang cho IP phone thì sẽ cần ưu tiên lưu lượng cho các cuộc gọi để khách gọi nhân viên lễ tân được mượt mà, không bị mất tiếng. Ngoài ra thì thiết bị còn hỗ trợ nhiều tính năng bảo mật hữu ích như là lọc app, lọc URL, lọc keyword, lọc mail, lọc loại file, IP access list. Nó tương tự như các tính năng mà các bạn sẽ phải mua license hàng năm mới có thể sử dụng trên firewall. Trên IGBK500 thì hoàn toàn miễn phí, tuy nhiên nó cũng chỉ ở mức cơ bản và đáp ứng yêu cầu của các hệ thống nhỏ mà thôi. Với các yêu cầu nâng cao thì các bạn phải sử dụng firewall chuyên dụng. Chúng ta không thể mong đợi nhiều khi MyPool cung cấp nó hoàn toàn miễn phí, đúng không ạ? Và để quản trị thiết bị thì chúng ta có thể sử dụng nền tảng cloud miễn phí của MyPool với giao diện web trực quan rất dễ làm quen và thao tác. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho các bạn những đặc điểm cũng như tính năng cơ bản nhất về sản phẩm MyPool IGBK500-200-P. Đây là một thiết bị cực kỳ đa dụng, có thể đáp ứng tốt yêu cầu của bất kỳ một mạng doanh nghiệp nhỏ nào. Các bạn đánh giá như thế nào về con này thì cho mình biết dưới comment nhé. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình một like, share cũng như là subscribe trên kênh YouTube của CNTT Shop. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.